Đây là TWS Pro thế hệ 2, một chiếc tai nghe chất lượng và giá chưa tới 300. Thiết kế thì vô cùng đẹp, kết nối đơn giản chỉ cần mở nắp là kết nối, cảm ứng rất là nhẹ nha. Một chạm dừng nhạc, 2 chạm chuyển bài, đặc biệt em này còn có khả năng vuốt, tăng giảm âm lượng ngay trên tai nghe nữa. Còn núm cao su, giúp giảm đáng kể tiếng ồn từ môi trường bên ngoài. Bạn nào mà hay nghe nhạc remix thì mua em này quá là ok luôn. Thời lượng pin có thể dùng liên tục, từ 6 đến 8 tiếng. Ngoài ra khi mua em này, mọi người sẽ được tặng kèm một ốp trị giá 30.000, một dây cáp sạc và thẻ bảo hành 12 tháng lỗi đổi mới nữa. Vậy nên bạn nào đang quan tâm thì có thể inbox cho shop hoặc mua qua website ở phần mô tả nha.